Ra giống như chị Hoa chia sẻ thì em cảm giác, thật ra không phải cảm giác nữa, mà mình thấy nhìn nhận là cái sự tổn thương đó là một cái chủ đề mà chỉ cần nhắc tới thôi á là cảm thấy không thoải mái, cảm thấy khó chịu, cảm thấy rất là run rẩy. Nhưng mà mình hãy thử nhìn một cái góc độ khác là sự tổn thương liệu ở cái mặt nào đó nó có cần thiết không, và nó sẽ cần thiết ở cái ý nghĩa gì và ở cái vai trò nào chị ha? Chúng ta mỗi người đều có một cái hệ chúng ta gọi là hệ miễn dịch. Nếu mà về thể chất thì chúng ta có cái hệ miễn dịch như vậy, nhưng về tinh thần thì sao? Thì nhiều nhà nghiên cứu cho rằng chúng ta cũng có một cái hệ miễn dịch về tinh thần như vậy. Thì chắc chắn là những tổn thương xảy ra mà chúng ta chấp nhận rồi chúng ta vượt qua nó từng bước thì nó cũng giống như những liều vaccine mà nó sẽ giúp chúng ta lớn lên, can đảm hơn, mạnh mẽ hơn và chắc chắn là dũng cảm hơn nữa. Thật ra em có thể thấy được trong cái phần chia sẻ của chị Hoa nó có hai ý. Ý thứ nhất là sự tổn thương là không thể tránh khỏi. Cái ý thứ hai nữa là sự tổn thương nó giống như một cái vaccine để nâng cao cái hệ miễn dịch của mình. Nhưng ở đây nó có ý nghĩa là đôi khi mình thấy tổn thương cần thiết để tăng cường một cái sự miễn dịch tinh thần để đối mặt với những thử thách lớn hơn. Thật ra mình quay lại cái bản chất của sự tổn thương một chút. Em muốn hỏi giống như là người trẻ khi bước ra rời khỏi cái không gian, đặc biệt là sau 18 tuổi rời khỏi những cái không gian giữa nhà và trường á, họ bước vào thế giới rộng lớn hơn, họ sẽ đối mặt rất là nhiều thứ mà họ sẽ phải đối mặt trong đời. Đôi khi đó là sự mà không được như ý trong câu chuyện là chọn lựa ngành học nè, rồi hay là họ gặp những cái trải nghiệm rất là tiêu cực trong chuyện là những mối quan hệ. Thì em muốn thử nhìn nhận ở đây một chuyện là thứ nhất nó giống như là một cái dữ kiện, một cái fact vậy đó. Chị có đồng ý với em khi mình nói là những cái fact đó nó không phải là cái nguyên nhân tạo ra sự tổn thương, mà cái cách người trẻ nhìn nhận những cái sự kiện đó, những cái dữ kiện đó mới là cái nguyên nhân tạo ra sự tổn thương. Chúng ta đã nói với nhau ngay từ đầu đúng không, là bản thân những cái cảm giác tiêu cực hoặc là những cảm xúc tiêu cực ấy nó chưa phải là tổn thương, nó chưa gây ra những tổn thương đâu, mà nó phải phụ thuộc vào cái mức độ cũng như là cái cấp độ cũng như là cái thời gian kéo dài. Có một cái ví dụ mà chị thấy là nó rất là thú vị. Giả sử mà chúng ta có một cái tấm ván dài khoảng 10 mét đi, và nó rộng thì khoảng 30 cm, và nó đặt trên mặt đất, thì mỗi người chúng ta, chị nghĩ chắc chắn là đều có thể, từ trẻ con đến người lớn, đều có thể dễ dàng vượt qua nó, đúng không? Mình đi qua nó rất là dễ. Tuy nhiên là bây giờ chúng ta cũng tấm ván đó thôi, đúng tấm ván 30cm và dài 10m, rộng 30cm và dài 10m. Chúng ta nâng lên chiều cao cách mặt đất khoảng 1m. Chị nghĩ rằng bây giờ nó khó khăn hơn rồi. Không phải ai cũng dám đi qua cái cầu ấy đâu. Và bây giờ chúng ta tưởng tượng khó hơn nữa đi. Tức là nâng cái tấm ván đấy lên chiều cao 10m đi. Tức là tưởng tượng bằng một cái tòa nhà 3 tầng. Có nghĩa là cái tấm ván đấy nó là một cái cầu dài 10m và nó nối từ tòa nhà này sang tòa nhà kia chẳng hạn. Và nó cũng không có tay vịn đâu. Chị không biết là có ai trong chúng ta dám bước qua không? Vậy thì điều mà chị nghĩ rằng là Hùng Võ chắc cũng nghĩ đến là cái nỗi sợ nó ám ảnh chúng ta, nó ngăn cản chúng ta rất là nhiều. Chúng ta sợ ngã và chúng ta sẽ ngã. Không biết Hùng Võ có chơi cờ không? Nếu chúng ta chơi cờ, rất nhiều bạn chơi cờ vua thì sẽ thấy là đe dọa mất quân bao giờ cũng mạnh hơn là cái việc mất quân. Lúc nào bên đối phương cũng đe dọa ăn quân của chúng ta, nhưng mà chúng ta luôn luôn bị đe dọa là ăn quân, nhưng đối phương họ chưa ăn, và chúng ta sẽ bị mắc ở đó và chúng ta sẽ không tính được các nước xa hơn và chúng ta thua cả ván cờ. Em hiểu ý chị Hoa là đôi khi là do chính cái người trẻ chúng ta, nhiều khi chúng ta mắc kẹt. Nhiều khi chúng ta mắc kẹt trong cái nỗi sợ, cái vấn đề nó lớn hơn chính bản thân cái vấn đề mà chúng ta đang trải qua, đúng không chị? Nhưng mà thật ra em vẫn muốn hỏi xoáy vào cái điểm á, thì liệu rằng bản thân sự tổn thương không á, nó có cái ý nghĩa nào không? Nó có thể giúp cho mình hiểu rõ bản thân mình không? Hay là giúp cho mình nhận định được đúng bản thân mình không? Hay là giúp cho mình nhìn thấy một thế giới khác đi như thế nào không? Những cái sự tổn thương, những cái cảm giác không dễ chịu, thậm chí là những cái cảm giác đau đớn hoặc là những cái cảm giác thất vọng, nó luôn luôn giúp mỗi chúng ta
ít nhất là hiểu rõ hơn về bản thân mình. Và nó giống như là một cái cuộc tổng động viên, chúng ta sẽ phải tìm kiếm và chúng ta sẽ phát hiện được ra rằng là trong kho của chúng ta còn dự trữ những gì về những cái tiềm năng của chúng ta mà chúng ta chưa biết tới. Ví dụ như là bản thân chị cũng vậy thôi, nếu mà không gặp khó khăn, chị sẽ không quay lại với những cái nghề nghiệp, những cái đam mê của chị sẽ không thử làm những cái việc mà chị chưa từng làm bao giờ. Có thể mình sẽ sống một cuộc sống khác, nó cũng chưa chắc đã là tệ hơn, nhưng mà mình sẽ bớt thú vị hơn chăng? Cái sự thật ra mà nói, nó giống như là một cái gì đó được giới hạn trong tâm trí. Cái người đánh giá cái đó liệu là sự thật hay không? Đấy không phải là sự thật. Đấy là sự thật được phản ánh qua giác quan của chúng ta. Và chúng ta diễn dịch nên con voi nó vẫn là con voi. Con voi là sự thật. Nhưng mà thông qua cặp mắt của ông Dũng, vì ông Dũng ông bị giới hạn, thì ông chỉ thấy được cái tai con voi thôi. Ông Hùng thì thấy được cái chân con voi. Và cái chân con voi phản ánh thông qua các giác quan của chúng ta thì nó trở thành cái mà chúng ta cho là sự thật. Nhưng mà thực ra nó không phải sự thật, nó chỉ là một phần của sự thật mà thôi. Vậy làm sao mình phân biệt được một cái sự thật khách quan với một cái sự thật trong tâm trí của mình? Đó chính là lý do tại sao mà chúng ta cần phải học theo khoa học, học các phương pháp khoa học để có thể phân biệt được rằng là cái thứ mà chúng ta nhận thấy chỉ là một phần của câu chuyện mà thôi, mà chúng ta cần phải có các cái phương pháp. Nên tại sao khoa học phải phát triển rất nhiều phương pháp đo lường, các phương pháp thí nghiệm, rất là nhiều phương pháp quan sát, đúng không? Để mà chúng ta có thể gọi là đi tìm tới sự thật. Thành ra là trong khoa học á, thì khi tụi anh học thì người ta cho rằng là chúng ta hiện nay chưa đi đạt tới sự thật tuyệt đối được. Chúng ta chỉ càng ngày với các phương pháp và công cụ tốt hơn thì chúng ta đi gần đến cái sự thật mà thôi. Em nghĩ là để cho dễ cho các bạn có thể hình dung và áp dụng đi. Em nói tiếp cái câu chuyện mà nãy anh kể về sinh viên của anh, nó nói là Apple tại sao bán cái tai nghe không được á. Vì vậy trong cái trường hợp đó mình nên đánh giá và tiếp cận cái thông tin đó như thế nào để mình biết đó là sự thật. Rất tốt. Em ví dụ em có thể kể một vài thứ, anh Dũng có thể thử bổ sung cho em nhé. Thứ nhất là đầu tiên là cái nguồn thông tin đến từ đâu, nguồn thông tin có được kiểm chứng không. Đúng rồi. Và cái thứ hai nữa là thảo như mình phải định nghĩa thế nào là bán nhiều, thế nào là nhiều, thế nào là ít. Nhiều ít mình đang đối chiếu, mình đang benchmark với cái gì. Rồi cái thứ ba nữa mình phải hỏi cái đó là điều đó nó có ý nghĩa gì. Khi mình muốn nhận định là bán ít bán nhiều thì điều đó nó có ý nghĩa gì. Thì ngoài ba thứ cơ bản đó ra thì mình còn cần phải đánh giá thêm cái gì không anh? Anh nghĩ rằng cái guideline mà em đưa ra nó là quan trọng rồi. Đầu tiên là chúng ta nên xem lại câu hỏi của chúng ta. Câu hỏi của chúng ta nó có ý nghĩa hay không? Khi chúng ta bắt đầu đặt câu hỏi là Apple hình như toàn bán những thứ không bán được là chúng ta đã có một cái phần bị nhiễu rồi, bias ở trong đó rồi. Đó là thiên lệch rồi. Và khi mà câu hỏi của chúng ta đã bắt đầu thiên lệch rồi thì lúc đó cái chuyện mà chúng ta đi tìm dữ liệu á, có khả năng là chúng ta chỉ đi tìm dữ liệu để phục vụ cái mục tiêu cái câu hỏi đó mà thôi. Nếu mà tôi rất là yêu quý anh Hùng thì tôi sẽ có xu hướng đi tìm những cái dữ liệu nào nó phù hợp với cái câu hỏi đó. Còn nếu tôi không thích thì tôi lại đi tìm những cái dữ liệu và tôi sẽ làm cho nó phóng đại cái đó lên. Nên đầu tiên ta phải xuất phát từ là chuyện tôi muốn truy tầm một cái kiến thức, một cái câu hỏi nó công bằng và nó khách quan. Vậy câu hỏi tốt hơn sẽ là Apple đang bán những loại sản phẩm nào và mức độ thành công của những sản phẩm đó so với Samsung hay đối thủ cạnh tranh của nó thì như thế nào. Thì câu hỏi đó nó sẽ tốt hơn cái câu hỏi là phải chăng Apple toàn bán những sản phẩm rộm. Đúng rồi. Thì sau khi ta có câu hỏi tốt rồi thì ta sẽ bắt đầu đi tìm các dữ kiện. Và các dữ kiện đó thì phải được cung cấp bởi những cái nguồn nó đáng tin cậy. Và trên cơ sở đó thì chúng ta bắt đầu phân tích và đánh giá nó, xem là nó có trả lời được những cái câu hỏi của chúng ta hay không. Có phải là vấn đề là con người chúng ta hay tư duy nhị nguyên không? Bởi vì rõ ràng là tôi cũng thể là vẫn phải xử phạt, vẫn sau đó phải bắt cái người đó, nhưng mà sẽ xử phạt nhẹ nhàng, bắt cái đó quay lại lao động công ích. Cái tư duy nhị nguyên theo anh nó có phải là nó một cái giới hạn và một cái điều không nên của con người không? Anh hiểu cái ý mà em nói về nhị nguyên, nên là khi mà tụi anh dạy ở trong trường đại học Bách Khoa đó
và anh lại xuất thân từ Đại học Kinh tế đó, thì nó có hai cái thái cực. Ông Bách Khoa đó luôn luôn quan tâm đến cái gì chính xác, nói cái gì chung chung là ông không chịu, đúng không? Ông kinh tế đó thì lại quen làm việc trong một cái bối cảnh nó mơ hồ hơn. Đó là, thì ở đây chúng ta sẽ thấy rằng rơi vào cả hai trạng thái đó đều không nên. Có những thứ thì nó tuyệt đối đúng được, nhưng có những thứ thì cái giải đúng sai nó không phải là 0 và 1, mà nó là một cái continuum, nó là một cái giải trong cái khoảng đó. Đó là, thành ra là khi tụi anh dạy cho các bạn làm kỹ thuật á, là các anh phải đánh đổ cái tư duy tuyệt đối đúng. Còn dạy cho các bạn mà khối kinh tế thì phải đánh đổ ông cái chuyện là cái gì ông cũng chung chung. Để hình thành được cái tư duy nó chính xác hơn. Vậy người trẻ có cần phải biết là sự thật, họ có nên hiểu là nó, bên cạnh nhiều cái góc nhìn, nhiều cái khía cạnh thì nó luôn có sự chuyển động và sự thay đổi nữa. Nó không phải là cái nó cố định năm này qua tháng nọ. Có những điều nó đúng cách đây 1 tháng nhưng không đúng nữa. Em có nhớ là ngày xưa là ví dụ như là giống như em không gặp một người đó 1-2 năm, xong em nghe người đó ở một cái vị trí nào đó thì không được, cái em thì không nói ra nhưng trong suy nghĩ trong đầu em nó vẫn hiện lên là ồ, người đó đang làm vị trí đó hả ta? Sao người ta làm được ta? Thì lập tức em nhận ra là em có điểm mù rất là kinh khủng khiếp. Em có cái bẫy kinh khủng khiếp là em đang nhìn người ta trong một cái ký ức của em vốn đã không đầy đủ, không trọn vẹn của 2 năm trước. Chứ em hoàn toàn không biết rằng con người ta trong 2 năm đó người ta thay đổi như thế nào, phát triển như thế nào. Đặc biệt có cái câu rất là nguy hiểm đối với em luôn là giang sơn dễ đổi, bản tính khó dời. Thì đứng ở một cái người làm chuyên phải dạy về tư duy phản biện thì anh Dũng nghĩ như thế nào? Thứ nhất là cái điều em nói nó là một cái sự thật cơ bản của cuộc sống. Tức là cái chuyện mà đúng sai trong quá khứ có khả năng sẽ thay đổi trong tương lai. Và cái người có khả năng học hỏi là luôn luôn hiểu rằng là này, cái lựa chọn của tôi là đúng trong quá khứ thì cẩn thận, khi tôi lựa chọn đó tôi vẫn biết rằng nó có một số điều kiện, và tôi không lựa chọn cái B thì cũng bởi vì tôi có một số điều kiện. Nhưng trong tương lai khi các điều kiện đó thay đổi thì có khả năng tôi lật ngược lại cái quyết định của tôi. Thì thành ra là cái người học mà là cái người mà năng động để chấp nhận được cái sự thay đổi không ngừng của cuộc sống thì cái người đó mới là cái người có tư duy rộng mở. Đó là lý do quay lại cái câu chuyện lúc nãy ta nói về cái bản án của nước Mỹ. Cái bản án được ra phán quyết, nhưng ông quan tòa khi ông ra, ông vẫn biết rằng tôi buộc vào lòng phải ra cái quyết định này, tôi buộc lòng phải phạt cái anh đi ăn cắp một bánh mì, bởi vì tại thời điểm này các cái tiêu chuẩn của pháp luật nó là như thế này. Nhưng mà tôi vẫn hiểu rằng pháp luật có những hạn chế của nó, và tôi vẫn ghi những cái ý kiến trái chiều vào đây, để nếu sau này có cơ hội và điều kiện chín mùi thì tôi cần điều chỉnh lại cái luật để cho nó sát hơn. Nên cái người mà ra chọn lựa đúng sai đó, họ không tin tưởng tuyệt đối vào cái đúng hay sai, mà họ hiểu là cái lựa chọn này của tôi nó nằm trong những điều kiện đó. Và trong cái thời điểm đó, cái nguồn lực đó, và đó là quyết định của tôi vào thời điểm ấy. Đúng rồi. Mình đang nói chia ly ở một cái cấp độ em cho rằng nó rất là lớn. Mình nói về những cái cuộc chia ly ở những cái cấp độ nhỏ hơn thì sao chị? Ví dụ như là người ta phải xa nhà rất là nhiều năm để người ta đi tìm một cái sự cải thiện cuộc sống. Em hay dùng được một cái từ mà rất là quen thuộc với người Việt, đó là tha hương. Thì ở cái mức độ đó thì như thế nào? Hay là những cái chia ly mà nó gần gũi với người trẻ hơn? Ví dụ như là sự chia ly một người họ rất yêu thương, nhưng mà có thể họ sẽ không bao giờ gặp lại nữa. Cái này nó có, mình tạm phân định ra, nó là có hai cái dạng chia ly. Một cái chia ly là mình có quyền lựa chọn. Ví dụ như mình có quyền lựa chọn là mình sẽ rời quê đi học, mình có thể đi nước ngoài học, hay mình có thể không làm ở thành phố này mà sang thành phố khác, thậm chí sang nước khác. Thì cái đấy là nó có cái sự lựa chọn. Một khi mà có sự lựa chọn là có cái sự so sánh, tức là họ phải nhìn thấy có một cái lợi ích gì đấy, cho nên nó thuộc ngoài cái phần gọi là có ý kiến của mình. Nó chỉ có cái là những cái mà nó xảy ra đột ngột, nó xảy ra nó ngoài bất cứ một cái sự mong muốn nào cả. Ví dụ như mất đôi dép chẳng hạn là chia ly, đúng không? Hay là mất cái con gấu bông mà mình yêu quý, ngày nào mình ngủ với cũng là chia ly, đúng không?
Thì tất cả những cái việc đấy là cái mà mình không bao giờ mong muốn, nhưng mình hãy coi nó giống như là mình đi ra ngoài trời và trời mưa vậy đó. Có những cái mất mát như là anh Hùng vừa nói đến chuyện là phải mất đi người thân của mình, rồi thì ai cũng như thế. Mọi thế hệ nó giống như một cái củ hành tây ấy, bóc hết lớp vỏ này đến lớp vỏ khác. Nói về chia ly nó giống như một cái tất yếu vậy đó. Mà nếu như đã nói đến tất yếu thì không có đặt câu hỏi là làm thế nào để tránh nó nữa. Mà chỉ có thể đặt câu hỏi là vượt qua nó như thế nào. Dĩ nhiên không ai muốn nói đến những điều tiêu cực, không ai muốn nói đến những điều mất mát, không ai muốn mình trở thành một phần trong những câu chuyện chia ly á. Nhưng mà có khả năng là cái điều đó nó sẽ khó tránh khỏi. Thì như vậy mình sẽ phải chuẩn bị như thế nào để một ngày nào đó, ví dụ mình rơi vào tình huống đó, thì mình biết cách đối mặt, mình biết cách vượt qua không chứ? Mình rất là thích cái từ phải sống. Phải sống. Tại vì thực tế ra là có những cái trường hợp nó khủng khiếp đến mức mà tưởng như đến đấy là đứt luôn, không thể nào mà có thể vượt qua được. Thế thì khi mà đã phải sống rồi thì nó sẽ bắt đầu xuất hiện những năng lực. Thì mình nghĩ rằng cái đầu tiên á, là cái gọi là xuất phát điểm về tư duy đầu tiên phải nghĩ rằng là mình phải sống. Cái thứ hai nữa, khi mà đã rơi vào một cái trường hợp gì mà ly tán rồi thì phải hiểu rằng là phải để cho nó xuống đáy. Ý đây là sao chị? Tức là có những cái biện pháp chữa lành nó thuộc loại là nó cũng hơi kiểu như là hơi ảo tưởng tí. Cái từ mà em thấy người trẻ hay dùng là kiểu toxic positivity, kiểu vậy đúng không chị? Những sự lạc quan nhưng nó hơi độc hại bởi vì nó không có cơ sở. Mình cũng không biết là thì nó có độc hại không, nhưng chỉ có cái là nếu mà mình chịu cảm giác mạnh quá, ví dụ như là uống rượu thật nhiều, nhảy nhót thật nhiều, cái thứ vân vân, rất thích. Nhưng mà nếu mà cứ liên tục mà sử dụng cái biện pháp đấy thì nó vô giá trị luôn. Và nó không giải quyết được vấn đề. Thế thì với cái sự gọi là chia ly và mất mát ấy, mình không sử dụng được những cái biện pháp đó, mình không thể huyễn hoặc bản thân mình được, bởi vì nó mất mát thật rồi, nó chia ly thật rồi. Nhưng điều đó nó có đồng nghĩa là mình không có hy vọng không chị, hay là mình không dám hy vọng? Có những cái hy vọng được, có những cái không thể, đúng không nào? Ví dụ như là bây giờ mình mất một người thân, mình còn gì hy vọng? Mình chỉ có thể chấp nhận thôi. Có những cái mà mất mát không thể lấy lại được, không thể làm lại được. Thế thì có lẽ có một cái cách là mình chấp nhận cái điều đó và mình bắt đầu quan sát nó. Tức là chấp nhận nó đi, nó đã mất mát rồi đó, và mình cứ quan sát nó thôi, quan sát cái nỗi đau của mình ý. Nếu mà nói rằng là thôi cái nỗi đau nó xảy ra như thế rồi, thôi bây giờ cố vui sang chuyện này đi, làm việc kia đi. Cá nhân mình thì mình luôn luôn nghĩ là như thế này, phải chịu đến tận cùng cái nỗi đau ấy đi thì nó mới tiêu tan được. Còn nếu như mà bây giờ chúng ta lại kiểu như là thôi gác nó lại, phủ một lớp cho lên trên đó, xong đó thì mình sẽ say mê cái này, say mê cái kia, thì tất cả cái đấy nó cũng hơi có vẻ như, đối với cá nhân mình ý, thì nó sẽ là có vẻ như là mình đang kiểu như là huyễn hoặc một tí đấy. Mình thì cái vết thương ấy nó vẫn chỉ là một cái vết thương hở và nó được phủ tro thôi, một đống tro, một đống than và nó được phủ tro thôi, chứ nó cũng chưa được tiêu tan. Hãy cứ quan sát nó thật kỹ vào, mình cứ chịu chấp nhận đau, cái cuộc này thật đau đi, thì có lẽ là nó sẽ đi ra. Bởi vì nó sẽ có những cái từ đấy mình sẽ rất là sáng suốt, mình sẽ hiểu được là cái gì nó là ngoại cảnh, cái gì nó là chính trong bản thân mình. Ở trong bản thân mình là mình có thể xử lý được, đúng không nào? Còn với ngoại cảnh mình có thể chấp nhận, thì khi mà đã đi đến đấy rồi thì nó mới được giải quyết. Em nghĩ là để cho mọi người có thể hiểu rõ hơn cái chủ đề mà anh em mình trao đổi á, thì bây giờ em muốn hỏi một câu hỏi nó bên lề chút. Nếu như vậy thì làm sao phân biệt được giữa một cái cuộc đối thoại với một cái cuộc trò chuyện thông thường? Trò chuyện thông thường tức là trong đời thường chúng ta gặp nhau, chúng ta trò chuyện, và có rất nhiều các đối tượng để trò chuyện. Chúng ta trò chuyện với bố mẹ ta cũng là trò chuyện, chúng ta trò chuyện với thầy cô của chúng ta cũng là trò chuyện, chúng ta trò chuyện với bạn bè của chúng ta cũng là trò chuyện. Cho nên bản chất của đối thoại đó, bản chất của nó là trò chuyện, nhưng nó là trò chuyện hai chiều. Phỏng vấn có thể là trò chuyện một chiều,
Tức là tôi là nhà báo, tôi đến tôi gặp Hùng và tôi hỏi, Hùng trả lời. Nhưng đối thoại là trò chuyện hai chiều. Tôi đến tôi gặp Hùng, tôi hỏi, tôi nghe Hùng nói và tôi cũng trình bày cái hiểu biết của tôi. Hai bên tương tác với nhau. Cho nên đó, cái bản chất rất quan trọng của đối thoại, hiểu ở cả góc độ như một thể loại báo chí, cũng như là ở góc độ là một kỹ năng trong đời sống. Đó là gì? Là sự tương tác. Đối sẽ gắn với rất nhiều những cụm từ sau đây: đối mặt, đối đầu, đối diện. Và trong các cái cặp phạm trù đó, đối mặt, đối đầu, đối diện, thì nó rất dễ xảy ra một nguy cơ, là nguy cơ độc thoại. Chỉ có một người nói thôi, chỉ có một người áp đặt thôi, chỉ có một chiều được ném xuống thôi. Nhưng nếu đối mà cắn vào chữ thoại là đối thoại thì nó là tương tác hai chiều. Và đây là điều quan trọng lắm. Tương tác hai chiều để hiểu nhau hơn. Nối tiếp cái ý đó thì em muốn hỏi rõ hơn một chút đó. Thì làm sao mình biết được cái sự tương tác đó là ok, mình không chỉ muốn hỏi mà có vẻ mình cũng muốn được chia sẻ. Thì làm sao mình xác định được cái chuyện là nói và nghe như thế nào là hợp lý trong một cái cuộc đối thoại? Nếu như ở góc độ là một thể loại báo chí thì để tổ chức được một cuộc đối thoại đó, người ta đòi hỏi kỹ năng của nhà báo. Nhà báo là người làm chủ câu chuyện, đúng không? Nhà báo biết lúc nào hỏi, lúc nào cắt không hỏi nữa. Nhà báo biết lúc nào là đẩy vấn đề lên kịch tính, Có nghĩa là có một cái ý định khai thác ngay từ đầu, đúng không anh? chính xác. Và lúc nào làm những cái chương trình có những cái nốt lặng để nhân vật chiêm nghiệm, thậm chí chỉ suy tư để chả nói gì cả. Như vậy ý anh muốn nói ở đây đó, nếu như Hùng đang khai thác đối thoại ở góc độ là một thể loại báo chí, thì người thực hiện cái cuộc đối thoại đó là có đầy đủ những kỹ năng. Cho nên là tỷ trọng nào thì đấy là do cái người làm chủ của đối thoại đó tự quyết định. Nhưng nếu như hiểu đối thoại ấy, như một cái kỹ năng tương tác trong đời sống, thì cái chuyện là chúng ta chia sẻ cùng nhau, chúng ta không áp đặt, mà chúng ta tôn trọng ngay cả những sự khác biệt của nhau. Nếu anh không làm được điều đó, anh thất bại. Anh có nghĩ là ở người trẻ thì họ cần được nói nhiều hơn họ cần được nghe không? Đây là một câu hỏi rất là hay đấy. Tuổi trẻ thì có một đặc điểm, cả anh lẫn Hùng thì đều qua một cái tuổi trẻ mới lớn. Tất nhiên bây giờ thì chúng ta vẫn trẻ. Vẫn trẻ. Nhưng mà 10 năm trước thì chúng ta trẻ hơn bây giờ. Và cái trẻ của 10 năm trước ấy, nó khác so với cái trẻ bây giờ. 10 năm trước, 15 năm trước, anh với Hùng tốt nghiệp đại học này, thì lúc đó trong chúng ta có một cái ngã, cái bản ngã cá nhân. Và từ thời chúng ta trên ghế nhà trường cấp 3 cho đến tốt nghiệp đại học thì chúng ta muốn thể hiện cái ngã đó. Đây là chuyện rất bình thường của tâm lý lứa tuổi. Và một trong những cách thể hiện cái ngã đó là nói. Nhu cầu được nói. Thời đó đó, đôi khi chúng ta biết một, chúng ta nói một. Mà thậm chí đó, chúng ta biết một, chúng ta còn nói nhiều hơn một. Vì nó xuất phát từ một cái tâm lý là muốn thể hiện bản thân. Anh hiểu cái tâm lý đó. Cho nên bây giờ nhiều lúc anh đi nói chuyện với các người trẻ, các bạn trẻ, mà thấy các bạn trẻ gồng mình lên để mà thể hiện cái tôi đó, là anh rất tôn trọng. Bởi vì chính mình ngày xưa cũng đã từng trải qua cái điều đó. Cho nên đó, thời mới lớn mà có cái nhu cầu muốn nói, muốn thể hiện bản thân, muốn chứng tỏ giá trị, thì anh cho rằng chuyện bình thường. Nhưng nó sẽ có một sự bất thường nếu như mãi nó cứ như thế. 5 năm sau vẫn muốn chứng tỏ như thế, 10 năm sau vẫn muốn chứng tỏ như thế, đến khi trở thành hùng võ như bây giờ rồi mà vẫn muốn chứng tỏ như thế, rồi 5-10 năm sau nữa vẫn muốn chứng tỏ như thế. Tức là khi anh không nhận ra là có những lúc đó, anh phải nén cái ngã anh xuống. Anh phải luyện tập để dừng cái tôi của anh lại, để thay vì nói, anh nghe người khác nói. Nếu anh không có một cái biến chuyển như thế đó, thì anh không phát triển một cách lành lặn.
anh đang có bao giờ đối thoại với bản thân và chấp nhận rằng trong cái yếu tố về tìm hiểu về nhân vật lại là chính mình á, cả những khoảng tối không, cả những cái điều mà mình có thể không nghĩ mình tệ như vậy, thì anh đang có trải qua cái đó không? Anh trải qua điều đó rất nhiều và rất thường trực. Chúng ta không phải thần thánh. Chúng ta là con, sau đó chúng ta là người. Và những tàn tích của phần con ở trong ta đó là lớn chứ em. Cho nên nếu như chỉ biết nhìn vào những cái đẹp của mình mà không biết nhìn vào những cái u tối của mình, thì đấy không phải là một cuộc đối thoại lành mạnh. Một cuộc đối thoại lành mạnh với chính mình đó là nhìn cả vào bóng tối trong mình. Có một dạo đó, anh thấy là anh đã từng làm những cái điều nó hơi kỳ quặc. Anh bắt đầu đi tìm các lý thuyết để giải mã. Thì 10 mấy năm trước đó, lần đầu tiên đọc Sigmund Freud, một nhà phân tâm học người Áo rất là nổi tiếng, cha đẻ của lý thuyết vô thức, thì anh bắt đầu dần dần mình bắt đầu giải mã được những cái tại sao mình lại như thế. Ví dụ, Sigmund Freud nói rằng là vô thức nó quyết định rất nhiều đến con người của ta, đến các quyết định của ta, đến những các cái dục vọng của ta, đến libido của ta. Thế thì mình đã hiểu gì về vô thức? Thì khi anh đọc về cái lý thuyết vô thức đó, anh bắt đầu giải mã được một số vấn đề của mình. Nhưng mà trong những cái kiểu người như chúng ta, anh tin là Hùng chắc cũng giống anh, là một thế giới tinh thần nó sẽ đầy những vấn đề, thì chừng ấy lý thuyết là chưa đủ. Chúng ta lại tìm đến những tâm lý học, chúng ta tìm đến những tôn giáo học, chúng ta tìm đến triết học. Khi anh tìm đến những cái tác phẩm đó không phải là để trang bị tri thức gì đẹp đẽ cho mình đâu, mà thật ra đầu tiên là để giải mã chính của mình này. Có nghĩa là mình giả định là ở 30 tuổi 30 thì cái người ấy họ chọn đúng cái nghề mình thích. Họ cũng có năng lực và họ cũng thấy được là một cái tương lai định hướng phát triển như thế nào. Nhưng tự nhiên đến một ngày đó họ cảm thấy là cái công việc đó không còn ý nghĩa. Họ cảm thấy là những điều họ làm có thật sự cần thiết không? Có nghĩa là ý em đang nói đây là không có trường hợp là họ mất đi cái giá trị và cái ý nghĩa trong cái công việc của họ. Thì trong trường hợp đó thì lý do tại sao và lời khuyên của chị nếu gặp một cái trường hợp người đến thăm, người đến xin tư vấn, thì chị sẽ đưa lời khuyên như thế nào? Hồi nãy mình có nhắc với Hùng về chị Brené Brown đó, là một nhà nghiên cứu ở trong lĩnh vực tâm lý, và chị làm rất là nhiều với những cái tổ chức lớn á, tổ chức bên thuần kinh doanh á, chứ không phải là chỉ trong giáo dục. Thì một trong những điều mà chị ấy tìm ra mà tụi mình rất là thích, đó là chị ấy nhắc về giá trị cốt lõi, là giá trị sống, mình có thể dùng từ đó, giá trị cốt lõi và giá trị sống. Nó có liên quan với cái động lực nghề nghiệp mà hồi nãy mình có chạm chút xíu. Thì nó quay về cái câu hỏi mà ai trong chúng mình cũng có những lúc trong cuộc sống mình sẽ hỏi là tôi sinh ra trong đời này để làm gì? Ý nghĩa cuộc sống của tôi là gì? Phoenix nhớ hồi mới về Việt Nam làm việc trong môi trường đại học, thì Phoenix có email cho ba. Con xin lỗi ba nhiều lắm. Ông già nói sao tự nhiên xin lỗi vậy trời. Nói ba, con không hề biết là có những em sinh viên mà khi con hỏi là em sinh ra trong cuộc đời này để làm gì, thì em ấy trả lời, các em ấy trả lời nha, trong những cái buổi workshop á, buổi dạy, là em sinh ra trong cuộc đời này để mang lại hạnh phúc cho ba mẹ em. Và rất nhiều điều em làm là để mang lại hạnh phúc cho ba mẹ em. Và mình nói, ba con chưa bao giờ nghĩ là con sinh ra trong cuộc đời này để mang lại hạnh phúc cho ba, mà con biết là con mang lại hạnh phúc cho ba nhiều lắm đó. Tại vì hai cha con hay đùa với nhau á.
Nhưng mà mình nói câu đó cô chỉ có kiểm chứng không? chỉ có được sự xác nhận của ba chị. Có xác nhận. Và ông cười, ông ít khi nói, ông cười. Ba mình ông tếu lắm. Thì mình quay lại mình nói là lạ ha. Tức là đối với mình lớn lên ở Việt Nam tới 14 tuổi mình mới đi, nhưng mà mình thấy là chưa bao giờ mà mình có cái suy nghĩ như vậy. Và đó là cái lúc đầu tiên mà mình nhận ra, và mình không bao giờ dán nhãn, mình ngồi nghe mình thấy trời, các em nó dễ thương thì nó đẹp, và nó không nói cho ba mẹ. Cho nên lúc mà mình gặp ba mẹ họ, mình hỏi anh chị có biết là mình không nói tên đâu, mà mình nói là khi em gặp sinh viên á, các em ấy nói là các em, một trong những lý do các em sinh ra là để mang lại hạnh phúc cho bà. Trời ơi, trong hội trường mấy ông bà khóc quá chừng quá đất. Tức là họ không nghĩ là con họ như vậy. Và đó chỉ là một ví dụ cụ thể để Phoenix nói rằng là có rất nhiều khi đó là cái giá trị mình mang theo và mình đang sống mà mình không hề biết. Thì trong cái nghiên cứu của chị Brené Brown là giá trị gia đình á. Cái giá trị gia đình ở người Việt mình mạnh lắm nha, mạnh vô cùng. Và Phoenix đùa chứ thiệt ra mình biết là rất nhiều điều mình làm là vì mình mong cho ba mẹ mình hạnh phúc mà. Nhưng ít mình chưa bao giờ nói cái câu đó ra. Thì trong cái nghiên cứu của rất là nhiều thầy cô đi trước, có thầy Superdano và bây giờ hiện tại là Brené Brown, rất nhiều người nghiên cứu về giá trị sống, giá trị cốt lõi, thì mình nhận ra một điều trong lúc mà mình hành nghề ở Việt Nam từ 2009 đến bây giờ, thì ở từng lứa tuổi và tùy theo trải nghiệm cuộc sống mà cái thứ tự của giá trị cốt lõi mà ảnh hưởng đến nghề nghiệp của một người á, nó có thể thay đổi vị trí một chút. Ví dụ như mình gặp một bạn, lúc đó là bạn có 17 tuổi và mình gặp bạn trong Covid nha, và mình gặp qua Zoom, thì bạn nói một câu mà mình ngạc nhiên luôn. 17 tuổi ít khi nói câu này: cô, em thực sự cần một cái nghề nghiệp mà nó ổn định. Cái giá trị ổn định là cái mà em đang cần. 17 tuổi. Và mình hỏi tại sao? Em thấy mẹ em đau khổ trong thời kỳ Covid vì những cái bất an và những cái biến động trong nghề nghiệp mà em thương mẹ quá. Và em không muốn điều đó xảy ra với em, tại vì em nghĩ con em nó cũng sẽ có tin không, 17 tuổi. Thì ở trong Covid, những bạn 15, 16, 17 tuổi là sinh sau 2000 nó ít khi đòi hỏi sự ổn định. Hùng biết mà Hùng làm với nhóm này còn nhiều hơn Phoenix. Thích tung bay, thích du lịch, thích đi phượt, thích tùm lum hết, đúng không? Nhưng mà em ấy lại nói như vậy. Thì những cái biến động trong xã hội, kinh tế và gia đình nó ảnh hưởng rất nhiều đến những cái giá trị mà một người họ theo đuổi ở trong từng cái giai đoạn cuộc đời. Vậy thì có nghĩa là nhiều khi thay đổi cả nhân sinh quan, giá trị quan. Nhiều khi đó, hoặc là luôn ở đó, nhưng nó không ở cái mức đến là ưu tiên một đâu. Thì khi mà mình gặp những anh chị mà như Hùng nói á, là họ cảm thấy là tôi không còn thấy ý nghĩa trong công việc tôi làm. Và mình thấy cả hai chiều nha. Mình thấy cả những anh chị mà làm ở ngành marketing và đến một ngày nào đó họ bỏ, họ đi tu thiệt luôn á. Họ qua bên Nepal họ tu. Phoenix biết chuyện thiệt luôn á. Và cũng gặp những anh chị mà làm rất lâu ở bên ngành giáo dục và chuyên làm ở trong lĩnh vực NPO, NGO, là hoàn toàn là dấn thân vì xã hội. Thì họ chuyển qua thôi, bây giờ anh chị chỉ muốn đi làm kinh doanh kiếm tiền thôi. Mệt quá. Thì đó là cái lúc mà cái quan trọng nhất là cũng quay về là tôi đặt những câu hỏi này và tôi cần một không gian với một người nào đó hoặc là với một mình tôi mà tôi không có đánh giá chính mình. Tôi không có nói rằng là tại sao đến bây giờ mình chỉ có kiếm tiền, hoặc là tại sao đến bây giờ mình chỉ lao ra vì xã hội, tại sao mình ngu vậy. Mà là thì ra cho đến bây giờ đây là những điều tôi xem trọng và những công việc tôi làm và tôi đóng góp cho công ty, cho gia đình tôi đến được như vậy. Và ở bây giờ khi mà tôi đang cảm thấy rất là trống rỗng, buồn chán, tôi có quyền sống cho tôi không?
Em có thể có một cái phản biện ở đây không thầy? Có nghĩa là nhìn vô cái hiện trạng xã hội thì có thể là thẳng thắn thật thà thương thua thiệt, nhưng mà thẳng thắn thật thà mà kiên trì thì cuối cùng sẽ thắng to. Mình có thể nói được cái ý này không thầy? Được. Tức là rõ ràng là trong ngắn hạn thì có thể sai, có thể thua, nhưng mà về dài hạn thì không bao giờ sai và không bao giờ thua. Chứ khi mà đã nói về đức tin thì không thể nói về một giai đoạn ngắn được, mà phải nói về cuộc đời, nói về sự nghiệp. Có nhiều người họ làm không tốt thì vẫn thành công theo cách của họ, tức là ý là vẫn kiếm được nhiều tiền, vẫn cái chức to, vẫn tiền nhiều, vẫn quyền cao chức trọng. Trên thực tế là có, về lâu dài thì chưa chắc. Như ngày xưa thì người ta hay nói là đời cha ăn mặn, đời con khát nước, thì câu đó có thể bây giờ không còn đúng nữa. Tại vì bây giờ thời đại bây giờ là đời nào ăn mặn thì đời đó khát nước, và thậm chí tuần trước ăn mặn, tuần sau đã khát nước rồi. Tức là cái nhân quả nó rất là nhanh, chứ không như ngày xưa. Cho nên là rõ ràng là mình phải xác định cho rõ là cái điều mà mình làm á, thì nếu đó là một cái nói đức tin thì nó hơi có màu sắc tôn giáo, nhưng mà ở đây tôi chỉ muốn nói là cái niềm tin. Nếu mình có một số cái tín niệm, tức là một số cái niềm tin đã được xác tín, mà nếu mà mình tin như thế thì chỉ cần sống như thế đã là lời rồi, chứ chưa nói là được thêm cái gì. Hay có lần 10 mấy năm trước thì tôi có mời một cái doanh nhân Nhật Bản sang Việt Nam á, thì ông có kể một câu chuyện rất là hay về ổng, cũng liên quan đến câu chuyện thành công. Thì ổng nói rằng là bắt đầu năm 18 tuổi ổng có một cái ước mơ là lớn lên ổng sẽ làm ra cái gì đó, mà cái đó là ổng là người làm thuộc loại giỏi nhất thế giới. Thì tuổi 18 là tuổi trẻ trâu, thì có thể rất nhiều thanh niên sẽ mơ như thế cũng bình thường. Nhưng mà đối với những người khác thì mơ thì để chỉ mơ thôi, còn đối với ổng thì cái giấc mơ đó nó dày vào ổng, nó ám ảnh ổng, nó đeo bám ổng, ổng ngày nào ổng nghĩ về nó, đêm nào cũng mơ thấy nó, và tháng này qua tháng khác, năm này qua năm khác. Mãi đến năm 52 tuổi ổng vẫn chưa nghĩ ra cái đó là cái gì. 34 năm. Trong 34 năm đó không có ngày nào không nghĩ về điều này, không có đêm nào không nghĩ về điều này, không tháng nào, năm nào để không nghĩ về điều đó, nhưng mà vẫn không nghĩ ra. Đến 53 tuổi thì mới nghĩ ra. Thế là ông làm một cái gì đó, tôi không nhớ chính xác cái thiết bị gì đó, một cái piston, một cái bộ phận cực kỳ nhỏ trong một cái động cơ thôi. Tức là thầy không làm ra được một cái máy, nhưng mà làm được một cái bộ phận nhỏ xíu trong cái máy. Và sau đó 10 năm thì cái công ty của ông chiếm khoảng thị phần tỷ trọng gần như là khoảng 70% thị phần piston, cái thị phần của cái mặt hàng đó trên toàn cầu. Và ông đã thực hiện được cái giấc mơ thiếu thời của ông. Nhưng mà nếu ông chỉ kể câu chuyện của ông như vậy thì tôi sẽ không nhớ đâu, tôi không có ấn tượng lắm. Nhưng mà cái khúc sau ông nói thêm mấy câu á, thì không biết người khác có nhớ không, còn riêng tôi thì nhớ mãi. Ông ấy bảo rằng là thực ra thì ở Nhật Bản chúng tôi có hàng triệu thanh niên có giấc mơ kiểu như tôi như thế, nhưng mà cũng rất ít người có cái giấc mơ của họ thành hiện thực. Tôi là một nằm trong số ít may mắn đó. Nhưng mà hỏi là vì hàng triệu người kia họ có giấc mơ như tôi, nhưng mà họ không có đạt được cái giấc mơ như tôi, thì hỏi họ có thất bại không, thì câu trả lời là không. Hỏi tại sao vậy? Tại vì khi chúng ta mơ vươn tới mặt trăng mà chúng ta không đạt chạm tới mặt trăng là rất sớm, cái vì sao thì cũng không phải là tệ. Có nhưng mà cái lời lớn nhất ở đây là họ đã sống cuộc đời mà họ đã chọn, sống cuộc đời mà họ đáng sống cuộc đời mà họ muốn, và một cuộc đời tràn đầy sức sống, tràn đầy đam mê. Thì đó là cái lời lớn nhất trong cuộc đời, chứ không phải là đạt được cái gì đó mới là cuộc đời. Giống như trong tiếng Anh người ta có, rồi các bạn cũng hay chia sẻ với nhau một cái câu là thành công không chỉ là đích đến mà là hành trình. Thì tôi cũng chưa đồng ý hoàn toàn với cái câu này lắm. Tức là tại sao lại phủ nhận là thành công không phải là đích đến mà là hành trình? Tại sao phủ nhận thì đích đến cũng là thành công, cũng là hạnh phúc vậy? Cho nên nếu mà nói về một cái thành công hạnh phúc trọn vẹn là thành công và hạnh phúc không chỉ là đích đến mà còn là hành trình và khoảnh khắc. Cho nên là nếu mà nói về thành công thì có một khái niệm, không có hai khái niệm mà không thể nào không đi cùng. Đó là khái niệm về hạnh phúc và khái niệm về tự do. Giống như thường như hồi nãy chúng ta nói là cái thành công lớn nhất ở đây là thành công của con người tự do. Nó rất khác với thành công của con người mà chưa tự do. Một con người có thể là còn nô lệ cho cái gì đó, hay là thành công của con người tự do, của con người công cụ, hay của con người hoang dã. Nó sẽ rất khác với thành công của con người tự do đích thực. Rồi thứ hai nữa là không thể không gắn với cái thành công với khái niệm về hạnh phúc được. Tại vì thành công để làm gì? Thành công cuối cùng cũng chỉ để hạnh phúc thôi. Còn nếu mà thành công mà không hạnh phúc thì thành công nó để làm gì?
Nhưng mà khổ cái là thế nào là hạnh phúc? Tức là thành công để là hạnh phúc, nhưng mà nếu không làm rõ khái niệm về hạnh phúc thì cuối cùng cũng chẳng biết thành công để làm gì. Tức là cuối cùng cả đời người theo đuổi những thứ, cuối cùng cuối đời cảm thấy vô nghĩa, và cuối cùng họ sẽ quay về đi tìm cái cuộc đời hạnh phúc chứ không chọn cái cuộc đời thành công nữa. Thì hạnh phúc là gì? Trong cái quá trình tìm hiểu khái niệm này thì tôi cũng đi tìm, cũng đọc cũng nhiều, rồi tìm hiểu cũng nhiều. Thì cuối cùng thì tôi tình cờ thì tôi tìm được một cái khái niệm về hạnh phúc của Mahatma Gandhi. Ông ấy bảo là happiness is when what you think and what you say and what you do are in harmony. Tạm dịch đó là, tức là hạnh phúc là những gì mà bạn nghĩ, những gì bạn nói, những gì mà bạn làm nó nhất quán với nhau, thì đó là hạnh phúc. Thì nói thật là lúc đầu nghe cái niệm này thì thấy cũng hay, nhưng mà cũng chưa hiểu lắm. Một cái hạnh phúc thì lại gì? Trước giờ mình cứ nghĩ là hạnh phúc là phải đạt được điều mình muốn hay là thế này thế khác. Nhưng tự nhiên bây giờ có một cái niệm hạnh phúc là khi những gì mình nghĩ, những gì mình nói, những gì mình làm nó nhất quán với nhau, nó hòa quyện với nhau. Vì là cái hạnh phúc kiểu gì đây? Thì sau đó thì đi sâu hơn tìm hiểu thì mới thấy rằng cuối cùng á, con người hạnh phúc thực ra là con người sống thật thôi. Yeah. Em nhặt được hai cái cụm từ khóa quan trọng. Một là đứng vững trước những sự chông chênh. Thứ hai đó là nội lực. Tại sao Vietsit lại coi trọng cái chuyện mà giúp cho những cái bạn trẻ một cái sự chuẩn bị để có thể tự đứng vững trước những chông chênh? 12 năm trước khi mới thành lập Vietsit, cái thế hệ đầu tiên á là nhỏ hơn chị 10 tuổi đi ha. Chị mới nói là mình cũng thấy có một tí generation gap với các bạn. Thì mình cũng hiểu rằng cái xã hội khi mình lớn lên với xã hội bây giờ các bạn lớn lên nó quá khác. Và rõ ràng với những cái điều kiện và những cái hoàn cảnh thay đổi của xã hội, các bạn có cơ hội được tiếp cận với nhiều thứ ở thế giới bên ngoài hơn. Và khi mà em thu gom về mình quá nhiều thứ nhưng để không có xây dựng một cái nền tảng, thì rõ ràng những cái thứ đó đang giống như là sóng đó, nó vô nó có thể đánh em trong trên, và em không biết là em phải vượt qua những cái cơn sóng đó như thế nào. Em lại quay lại tiếp cái chương trình của Vietsit. Khi em coi cái outline chương trình, em nhận ra là mình có dạy cái gì đấy, là dạy các bạn ấy hiểu bản thân, dạy các bạn ấy về cái câu chuyện là sự định hướng, navigating, rồi dạy các bạn ấy về những cái kết nối bên ngoài, giống như là kỹ năng làm việc chung nè, collab nè, teamwork, mọi thứ này nọ nè. Vậy trong những cái phần tạm gọi những học phần đi, thì cái học phần nào quan trọng nhất? Những cái chương trình mà Vietsit đang làm với các bạn á, chị sẽ không đưa một cái tỷ trọng là cái nào quan trọng hơn cái nào. Bởi vì chị nghĩ đó giống như là đó là một cái hành trình mà ai cũng sẽ cùng đi qua với mình. Và tùy với mỗi cá nhân, họ sẽ lựa chọn cái tỷ trọng nào quan trọng với cá nhân của người đấy. Ví dụ như các bạn đã có sẵn cái self-awareness rồi, các bạn đã hiểu mình muốn gì, mình cần gì rồi, thì cái phần đó nó không phải là phần quan trọng với các bạn. Mà các bạn sẽ thấy những cái phần về kỹ năng, thấy cái phần về cái hoạt động xã hội, về cái việc học thế nào là cho đi, đền đáp tiếp nối là quan trọng. Nhưng mà ngược lại với những bạn mà theo chị là cái cơ bản nhất, cốt lõi của con người là mình phải biết mình muốn gì á, mình phải hiểu bản thân mình á, mà các bạn chưa có những cái đó, thì rõ ràng đó là cái quan trọng nhất các bạn cần phải tập trung vào. Cho nên cũng không thể đưa ra một cái gọi là một cái mẫu số chung. Mà giống như là khi cách em làm việc với con người cũng vậy. Với người này thì mình biết cái gì là cần thiết và quan trọng, và với người kia thì sẽ khác. Cái đầu tiên chị nghĩ là các bạn cũng phải học được, các bạn hiểu mình là ai, tôi là ai. Hay cả với chị em mình cũng vậy, sẽ có những lúc mình cũng phải ngừng lại, mình hỏi cái life mission của mình là ai, mình muốn gì tiếp theo, vân vân. Thì cái việc mà mình trả lời những cái câu hỏi đó bên trong của mình nó nhanh hay nó chậm á, chị vẫn tin nó nằm ở nội lực của mỗi người.
Mặc dù đúng là một người hoạt động về con người và giáo dục, thì chị vẫn nói với em là không có cái gì nó quan trọng hơn cái gì. Nó tùy theo mỗi người, đúng không? Nhưng mà khúc phía sau thì chị vẫn đang gợi ý cho em rằng á, cái chuyện là hiểu về bản thân, rồi hiểu được cái giá trị bản thân, nó vẫn rất là quan trọng. Cái mà khiến cho các bạn ấy tự ti nhiều nhất á, có phải đến từ cái chuyện là các bạn ấy không dám có một nhận định mạnh mẽ về những giá trị của bản thân không? Mình không hiểu rõ giá trị của bản thân mình á, thì những cái giá trị sống của mình có thể nó sẽ bị lệch lạc. Rõ ràng trong cuộc sống của mình, những người mà mình đồng hành hay những công việc mình làm, thì những cái giá trị đó nó phải rất là align với giá trị của mình. Hùng làm marketing, Hùng sẽ thấy cái giá trị của marketing đối với bản thân Hùng. Thì cuối cùng là nếu như Hùng không rõ được cái giá trị của mình, thì rõ ràng cái lựa chọn của mình, cái rủi ro sẽ rất là cao. Bây giờ em nhờ chị Tường trao một cái lời khuyên hay một cái chia sẻ cho những cái bạn trẻ mà đang theo dõi Vietcetera và đang nghe cái tập của chị em mình. Thì khi mà bạn gặp khó khăn á, thì bạn nên làm gì? Với câu hỏi này á, chị sẽ lựa chọn góc trả lời dựa trên cả trải nghiệm cá nhân lẫn trải nghiệm đồng hành cùng với Vietsit. Khi chị đối mặt với khó khăn á, và khi các bạn đối mặt với khó khăn á, chị nghĩ việc đầu tiên là bạn phải học cách chấp nhận. Và bước tiếp theo á, bạn hãy chuyển hóa những cái năng lượng của mình để tìm ra một cái giải pháp phù hợp. Đó là cá nhân, đúng không? Đó là cá nhân. Còn từ một cái người trong cuộc lắng nghe đã rất là nhiều câu chuyện. Chị vẫn quay về với cái keyword đầu tiên á, là em có một cái tố chất kiên cường và một cái nội lực vững vàng, thì sóng xô cỡ nào, gió đẩy cỡ nào, em vẫn có thể vững vàng được. Có lẽ chúng ta sẽ quen tiếp xúc với thế giới bên ngoài, tiếp xúc với người khác qua cái định danh bản thân, là ví dụ như là cái tên mục sư Ngô Duy Cường là tiến sĩ thần học. Nhưng mà những định danh đó có thể là nó không phản ánh hoàn toàn, thậm chí là rất là xa với con người bên trong chúng ta, đúng không thầy? Dạ vâng. Thật ra những yếu tố đang diễn ra xung quanh đời sống của chúng ta cũng là một trong những cách để chúng ta biết được mình là ai. Thực chất loài người đối với nhau và giữa chúng ta đối với muôn loài vạn vật đó, nó có một sự tương tác rất là thân mật. Không ai có thể thiếu ai được đâu. Thấy vậy chứ tôi và anh Hùng Võ đó, thật ra chúng ta ở trong một thân thể lớn. Và chúng ta với bao nhiêu loài vật khác lại ở trong một thân thể lớn hơn nữa. Vạn vật đồng nhất thể mà, không ai có thể thiếu ai được. Chúng ta phản ảnh lẫn nhau, chúng ta tương tác lẫn nhau, chúng ta trân trọng nhau và chúng ta rất cần có nhau. Anh Hùng Võ hôm nay đó cho tôi biết tôi là ai thêm một thang bậc nữa. Và qua cái việc tương tác của chúng ta hôm nay, chúng ta được biết thêm ở nhau rất nhiều. Và từ giây phút này đó, chúng ta thấy rằng chúng ta sẽ đi xa thêm một bước nữa là tạo cái tình thân với nhau, kết hợp với nhau để tiếp tục làm một việc gì đó cho tương lai hoặc là cho cộng đồng xung quanh chẳng hạn. Thì cái sự tương tác và phản ảnh qua lại giữa thế giới bên trong và bên ngoài không thể nào thiếu được. Chúng ta thật sự không thể nào tồn tại được nếu thiếu những yếu tố bên ngoài. Cho nên nhờ những yếu tố bên ngoài và sự sinh động bên ngoài mà chúng ta biết mình sâu đậm hơn. Là vì mình là ai nếu bên không là ai với ai. Và ai là ai nếu ai không là ai với mình. Mình là ai đó rất cần một đối tượng để mình là ai với. Không có đối tượng thì chúng ta không biết mình là ai. Chúng ta không thể nào mà có một câu hỏi tôi là ai nếu tôi không là ai với ai. Các em nghĩ là có lẽ chúng ta thường sẽ ít dành thời gian để liên hệ với cái bên trong chúng ta. Nhưng mà khi đi sâu vào thế bên trong á, thì chúng ta cần đi tìm cái gì thầy? Nó khác với cách chúng ta tìm cái giá trị hay là cái ý nghĩa hay là bản thân chúng ta ở thế bên ngoài. Có một câu nói mà tôi được nghe từ một cuốn phim rất hay về Đạt Lai Lạt Ma đó, ông tổ của Đạt Lai Lạt Ma đó. Đạt Lai Lạt Ma đầu tiên á, có một câu nói là trước khi ta được sanh vào đời, ai là ta? Ai là ta?
Và khi đã sanh vào cuộc đời này, không cần biết hoàn cảnh nào, môi trường nào, ta là ai. Trước khi ta được sanh vào đời, ta không có sự chọn lựa. Nhưng mà ai đã từng là ta rồi đó thì có sự chọn lựa. Nhưng mà khi được sanh vào đời, ta có quyền chọn lựa ta là ai. Ở trong cái môi trường này thì tôi thấy ta muốn mình là ai đó là câu hỏi rất quan trọng của đời người. Là vì chúng ta không thể nào có thể phủ nhận những cái tâm trạng xảy ra hàng ngày ở trong châu thân, ở trong tâm trí này được. Ngày nào mà buồn chúng ta biết phải không ạ? Buồn mà buồn quá đó là chúng ta phải dừng lại rồi đó. Đau bụng quá chúng ta phải dừng lại. Nhức đầu quá chúng ta phải dừng lại. Thì trong tâm trạng con người về mặt tâm lý cũng vậy, chúng ta không chịu được cái quá. Cái gì quá thì nó cũng là quả, là điều gì đó mà chúng ta có thể gây nên hoặc là do tác động từ bên ngoài. Ok, thì chúng ta tìm lại cái trạng thái quân bằng, mà quân bằng chúng ta tạm gọi là bình an và hạnh phúc. Cho nên tôi là ai này đó có thể là nó là một cái hình dung từ mông lung trừu tượng. Nhưng mà cái thực tế của cái tôi là ai này đó, nó được định nghĩa ở cái buồn và cái vui, hạnh phúc và bất hạnh. Nhiều khi chúng ta không cần biết mình là ai, nhưng mà chúng ta cần biết là mình có hạnh phúc hay không. Chúng ta cần biết hôm nay mình đi qua một ngày mình có vui hay không. Chính niềm vui đó, sự bình an đó, nó định nghĩa được lý do tại sao chúng ta tồn tại trong ngày hôm nay. Bây giờ cho bao nhiêu ngàn lời định nghĩa tôi là ai đi nữa đó, chúng ta cũng không chịu, hình như cũng chưa chịu, cũng không đủ. Nhưng mà cho tôi đủ ở cái điểm là hôm nay tôi thấy rất hạnh phúc, là vì tôi được gặp một người bạn mới là anh Hùng Võ. Với những câu hỏi như thế này, với khuôn mặt dễ thương như thế này, tôi cảm thấy hạnh phúc. Cái nụ cười rất chân chất như thế này, tôi thấy đời tôi nó sáng lên. Đó, qua việc chúng ta giao lưu với nhau, tôi được biết là tôi là ai của ngày hôm nay nó quan trọng hơn là tôi của ngày mai nữa. Hễ mà tôi ok với cái tôi của ngày hôm nay là ngày mai nó sẽ cũng ok. Như vậy. Thật ra nếu trong trường hợp, trong cái hoàn cảnh là không có lý tưởng á thầy, có nghĩa là mình cũng không thể quay về thiên nhiên, hay mình không có cái thời gian giống như thầy là mỗi ngày có 2 tiếng vào rừng á, thì những con người trẻ giống như tụi em á, ở giữa một cuộc sống hiện đại á, ở một cuộc sống đô thị á, thì làm sao để tụi em có thể có khả năng mà khám phá và đi tìm hiểu về bản thân tốt hơn? Nó ngay ở trên bàn tay của anh Hùng Võ luôn. Nó ngay trên thân thể châu thân của anh luôn. Là vì thân thể của chúng ta đó là cái embodiment, cái sự nhập thể của vũ trụ, của thiên nhiên. Trên cơ thể, trong cơ thể chúng ta đều có những cái rất giống những gì ở bên ngoài. Nó gói gọn trong thân thể của chúng ta thôi. Đó. Và nếu chúng ta chiêm ngưỡng mình nè, trân trọng mình nè, biết ơn mình nè, và nhìn thấy chưa, nội mà đôi mắt của chúng ta thôi. Nếu ai đó học về nhãn, về mắt chẳng hạn, thì chúng ta thấy là mắt là một cái biển vũ trụ sâu lắm, đẹp lắm, chứ nó không phải là cái màu nâu bên ngoài, màu xanh bên ngoài một con mắt đâu. Nếu mà nhìn bằng kiến, mà nhìn vô trong đó, chúng ta thấy phải nói là hải hùng. Chưa nói đến sợi tóc của chúng ta. Ngày nay để người ta đi tìm cho bằng được bằng chứng thủ phạm liên quan đến những cái vụ thảm sát vân vân, người ta tìm hiểu tóc. Người đó ngày hôm đó ăn cái gì, tuần trước ăn cái gì trong tóc, nó lưu lại tất cả những cái memory, những cái ký ức của một tuần trước, một tháng trước. Mà liệu chúng ta có thời gian ngắm cọng tóc của mình không? Hay là chúng ta nhìn thấy một cọng tóc rơi nữa rồi chúng ta cảm thấy buồn? Và đây là điều mà tôi thấy rằng mỗi người mỗi ngày cần phải có một cái exercise nhỏ nhỏ thôi, nhẹ nhàng thôi. Khi còn nằm trên giường, trước khi mở mắt, trước khi mở đèn lên đó, chúng ta đã biết, hôm nay mình sống lại rồi. Hôm nay mình đã phục sinh rồi. Không phải một năm có một mùa phục sinh, nhưng mà ngày nào chúng ta cũng kỷ niệm, chúng ta cũng mừng vì chúng ta đã sống lại. Là vì anh Hùng Võ biết đó, cứ mỗi 3 giây là chúng ta đã tiện đưa 50.000 tế bào về với đất rồi. Và 50.000 tế bào khác được hình thành. Liên tục diễn ra trong châu thân của chúng ta như vậy. Biết bao nhiêu sự màu nhiệm. Vấn đề là hàng ngày chúng ta bị phân tâm bởi những tiếng ồn khác, bởi những âm thanh khác. Nhưng mà chúng ta ít có cơ hội lắng nghe âm thanh của châu thân mình.
Em thấy quan sát xung quanh em thì em thấy có một cái xu hướng á, là bắt đầu mọi người đi tìm kiếm một cái sự tĩnh lặng trong cái nhịp sống vội vã á, như bây giờ. Thì đứng góc độ là một cái người mà đã thực hành câu chuyện mindfulness rất là nhiều năm, thì chị Tiên có thể chia sẻ với em cái góc nhìn là tại sao mọi người đang có cái xu hướng đó không chị? Hùng nói là mọi người đang có xu hướng và đi tìm. Thì với cái câu nói này chị nghe chị suy nghĩ là do là mình ở gần những cái người mà cái độ stress của nó nói chung là cao ấy. Ví dụ như trong ngành của Hùng thì cái tốc độ làm việc của các bạn, rồi cái thời gian để cho mọi người thực sự là được nghỉ ngơi, được trở về với chính mình, thật ra nó rất là giới hạn. Thành thử ra là ngay khi mà họ có điều kiện và ngay khi mà họ có cái cơ hội thì họ sẽ muốn dành cái khoảng thời gian đó để đi đâu xa xa, để trở về, để tìm thấy cho mình một cái nơi nào đó mà mình thực sự có cái không gian là mình nghỉ ngơi, muốn làm gì cũng được, muốn như thế nào cũng được. Thì một là do có thể xung quanh mình trong cái môi trường mà ví dụ như Hùng quan sát thấy là có nhiều người như vậy. Còn thí dụ mà hỏi rộng ra là đây có phải là một cái xu hướng của mọi người đang ở quanh mình hay là ở một cái diện rộng đó hay không, thì Tiên lại nghĩ là cái việc mà mọi người đi tìm cho mình một cái không gian, những cái cách để cho họ có thể trở về với chính mình, để cho họ có thể cân bằng hơn, thì thực ra có rất là nhiều những cái cách như vậy. Cho nên hỏi là bây giờ có nhiều hơn ngày trước hay không, hay là thì Tiên sẽ nghĩ là Tiên không nghĩ là nhiều hơn, để Tiên nghĩ nó là cái nhu cầu tự nhiên. Nhưng mà hỏi là bây giờ nó có trở thành một cái sự cấp bách đối với nhiều người hay không, thì Tiên nghĩ là có thể đối với một số người thì nó ở cái mức độ nó gọi là rất là cần luôn. Thay vì bình thường mình vẫn sẽ có những cái hoạt động như vậy một cách tự nhiên trong năm. Em nghĩ là chắc cũng nhiều người trong cuộc sống này họ nhận ra điều đó. Nhưng mà thông thường cái cách họ chọn là họ sẽ đi tìm những cái cuộc chạy trốn nhỏ và ngắn, gọi là những cái little escape. Ở Sài Gòn thì mình sẽ chạy lên Đà Lạt, hoặc là mình sẽ chạy đến một cái nơi nào đó mà nó yên tĩnh, rồi sau đó một thứ có vẻ ổn hơn. Mình kết nối với thiên nhiên, mình có cái không gian mà nó ít tiếng ồn hơn, thì mình thấy better. Nhưng khi mình quay lại thành phố thì mình lại rơi vào cái nhịp đó. Nó giống như một cái vòng luẩn quẩn, đúng không chị? Cho nên là chị rất là kiểu giống như là mình làm cái chuyện gì đó thì nó sẽ cần trở thành một cái thói quen. Ban đầu lúc nãy Hùng hỏi chị là có những người họ vẫn biết là họ có cái chuyện là không yên. Thì chị mới hỏi Hùng là vậy thì họ có dành thời gian trong ngày để yên không? Có nghĩa là mình có give it time không? Thì tương tự như vậy, thay vì mình coi cái đó là little escape, thực ra có nhiều người họ có thể dành cả một cái weekend nha, nhưng mà cái khoảng thời gian mà họ thực sự họ yên nó có một chút xíu không? Nó có một chút xíu có nghĩa là thường nó sẽ là cái lúc mà mình mới vừa đặt chân xuống cái chỗ đó, mình mới vừa bước vào trong cái chỗ đó khoảng 5 phút đầu tiên. Nhưng mà nó sẽ ngừng yên ngay khi mình móc cái điện thoại ra mình chụp hình. Ngay khi mình bắt đầu mình nghĩ trong đầu coi là mình sẽ làm gì với cái chỗ này, cái mình mang âm nhạc xuống, cái mình mang bạn bè xuống, cái mình mang thức ăn đồ uống tới, cái tự nhiên chỗ đó nó ồn y chang như thành phố của mình. Đó, thì có những cái chuyện mà mình cũng vì là mình theo thói quen, nên chị nghĩ là bây giờ cũng vẫn cái cách suy nghĩ đó mình lại làm ngược lại, là bạn về lại thành phố, đây vẫn là cuộc sống của mình, chắc chắn chúng ta không trốn khỏi cái nơi này được. Vậy thì cái cách của mình là vẫn là một cái 24 giờ trong ngày của mình, vẫn là tất cả những cái chuyện mình làm. Vậy thì cái ý thức nào, những cái thói quen nào mình sẽ có để cho mình có nhiều hơn cái sự tĩnh lặng, cái sự bình an, cái sự lắng động này cho mình. Chị ở đây không nói được là 100% chắc chắn bao giờ luôn. Chị chỉ nói là mình giảm đi. Nãy giờ chị mới nói một cái khía cạnh thuộc về sức khỏe nói chung thôi. Nhưng mà nếu như hỏi là tại sao mọi người sẽ cần
có cho mình cái sự bình an và cái sự tĩnh lặng nhiều hơn ở trong cuộc sống, thì thật ra cái benefit này nó sâu hơn và nó có ứng dụng hơn, thực tế hơn cho người hiện đại của mình. Là ví dụ mình nghĩ là cái não của mình đi, bình thường mà mình suy nghĩ nhiều, mình đang phân tích, mình đang giải quyết vấn đề, mình đang tìm cách, mình đang nạp dữ liệu, thì cái sóng não đó mình gọi là sóng beta. Thì cái ở trong sóng não beta thì cái não của mình nó ở trạng thái kích hoạt. Và khi mà nó kích hoạt thì những cái vùng não bộ dù mình muốn hay không muốn nó sẽ tự động kết nối. Cho nên nó xài năng lượng não rất là nhiều. Nó làm mình rất là bị gọi như là mất năng lượng tư duy. Nhưng mà hỏi là chất lượng tư duy có hay không? Thì hỏi là chất lượng tư duy đồng nghĩa với việc là khi mà Hùng đưa ra một quyết định đi thì cái quyết định nó có sáng suốt không? Khi Hùng giải quyết vấn đề với lại một người đi thì cái sự giải quyết của Hùng nó có, mình gọi là có chân tình không? Nó vừa có hợp tình vừa hợp lý không? Cái người đó sau khi được giải quyết họ có cảm thấy Hùng hiểu họ đủ để mà Hùng như vậy hay không? Thì tất cả những cái gì mà mình bắt đầu mình đặt ở một cái mức độ là không phải chỉ checklist là làm cho xong, mà là làm cho đúng và làm cho tới, thì mình sẽ thấy là nó đòi hỏi cái người đưa ra cái quyết định đó phải ở một cái trạng thái tâm đúng. Mà cái trạng thái tâm mà để giúp cho chúng ta có thể đưa ra quyết định đúng, có thể có những cái kết nối sâu, thì nó lại là trạng thái tâm của cái của bước sóng alpha. Có nghĩa là ở chỗ đó cái người đó gần về cái sự thư giãn, thậm chí là nghỉ ngơi sâu. Nó giống như là lúc đó người ta không còn bị vướng vào tôi buộc phải thế này, tôi cần phải thế kia, mà cái người đó giống như bước ra khỏi cái vòng đó và nhìn vào mọi chuyện, và họ bình an, bắt đầu họ nhận định tình huống, bắt đầu họ chọn ra cái điều quan trọng, bắt đầu họ có cái sự kết nối nhìn sâu. Thì rõ ràng là kể cả như vậy chúng ta cũng phải cần làm chậm sóng não mình lại. Thành ra cái việc mà mình làm gọi là cho mình cái sự lắng động, cho mình cái sự nhìn lại này, nhìn bên ngoài có vẻ vậy, nhưng mà xét về mặt thực hành là mình đang có một cái thực hành là làm dịu trạng thái hoạt động của sóng não, đưa cái não của mình về trạng thái nó gọi nó tập trung nhưng mà có sự thư giãn. Và từ đó cái việc mà chúng ta nhìn nhận giải quyết vấn đề nó sâu sắc hơn và nó có cái tính hiệu quả hơn rất là nhiều.